vlog của tuần này thì mình muốn share cho mọi người một ngày mình học tập, làm việc, giải trí ở nhà mùa dịch thì sẽ như thế nào. Bởi vì mình biết là ở Việt Nam thì bây giờ mọi người đang bị lockdown, mọi người học tập và làm việc ở nhà rất là nhiều. Ở Đức ý, thì mình đã ở trong tình trạng lockdown từ tháng 10 năm ngoái đến tháng 5 năm nay, tức là hơn nửa năm rồi. Thế nên là mình đã trở thành expert trong việc tự ở nhà, tự học tập, tự làm việc, tự giải trí. Thế nên là mình muốn share cho mọi người một cái ngày của mình ở nhà 24 tiếng sẽ như thế nào. Những cái tips này, những cái app, những cái ứng dụng, những cái kiểu thú vị mà mình tìm kiếm ra được khi mà mình ở nhà trong suốt những tháng vừa qua. Hy vọng là nó giúp ích cho mọi người và nó cũng giải trí cho mọi người. Ok, bắt đầu thôi. Việc đầu tiên của sáng nay ngủ dậy mình phải làm đấy chính là làm xong một cái bài thuyết trình, một cái PowerPoint cho bài thuyết trình của mình. Thì cái cách mà mình quản lý thời gian khi mình ở nhà ấy là sáng ngủ dậy mình sẽ có một list công việc từ khó đến dễ, thì mình sẽ làm luôn vào buổi sáng những cái thứ khó khăn nhất, mình sẽ làm luôn. Thế xong rồi dần dần cái ngày nó trôi qua ấy, thì cái công việc của mình nó nhẹ dần và nó thoải mái dần về cuối ngày, xong rồi mình đi ngủ trong sung sướng hạnh phúc của mình đã làm xong công việc rồi. Thế nên là chúng mình sẽ ngồi làm cái PowerPoint cho bài thuyết trình của mình. Nội dung thì mình đã làm xong rồi. Để làm PowerPoint thuyết trình ở lớp thì mình dùng cái Microsoft PowerPoint, cái ứng dụng này kiểu ứng dụng quốc dân rồi đúng không, kiểu ai cũng có ấy. Thế nhưng mà mình thấy là có một vài những cái tính năng nó mới cập nhật mà chưa chắc là mọi người đã để ý, thế nên là mình sẽ chỉ cho mọi người đây. Ví dụ như kiểu là cái PowerPoint này nhá, bình thường khi mà mình muốn cho ảnh các thứ vào ấy thì mình sẽ phải tự dùng chuột để mình căn chỉnh, mình có thể cho to ra nhỏ vào thôi đúng không. Nhưng mà bây giờ nó có thêm một cái gọi là design ideas, tức là mình chỉ cần vứt ảnh vào đấy lộn xộn kiểu gì cũng được, sau mình ấn vào cái design ideas là nó sẽ tự suggest cho mình những cái cách để dàn trang nhìn rất là chuyên nghiệp, rất là đẹp mắt. Một cái tips cho mọi người, kiểu mình đỡ phải nghĩ xem là để cái này ở đâu, để cái kia ở đâu, nó nhẹ đầu hơn cho mình. Tiếp theo là còn cái gì hay nữa không nhở? Mình thấy là trong này cũng có rất là nhiều những cái stock image để mình phục vụ minh họa cho cái bài thuyết trình của mình. Với cả là có cái 3D models. Cái này mình thấy rất là hay, kiểu như mọi người có thể để nguyên một cái 3D vào trong cái bài thuyết trình của mọi người ấy. Ví dụ kiểu đây mình kéo con khủng long này vào đây. Đấy, thì kiểu cả một cái con khủng long nó kiểu 3D ấy, nhìn nó hay ho ấy. Có rất nhiều những cái hình khác nữa mà mình còn có thể tự dùng tay mình xoay cái hình 3D theo cái ý muốn của mình để cho cái bài thuyết trình của mình nhìn nó xịn sò hơn. Thì mình thấy đây là một cái feature mới của Microsoft PowerPoint mà mình thấy rất là hay, rất là thú vị, kiểu nâng cấp cái sự chuyên nghiệp của bài thuyết trình của mình lên. Bây giờ mình sẽ làm bài thuyết trình của mình nhanh nhanh đây. Hẹn gặp lại mọi người sau khi mình làm xong nhé. Jackie Horner, in the corner, don't go nowhere, and I don't care all your kisses. Ok, mình đã làm xong rồi. Bây giờ thì mình sẽ để cho cái bạn cùng nhóm của mình, bạn ấy sửa nốt. Lúc mình làm xong cái bản ở đây, bản offline trong máy này, thì đồng thời lúc đấy ở trên bản online, cái bản Microsoft PowerPoint online nó cũng sẽ xuất hiện cái mà mình vừa làm luôn, tức là nó đồng bộ với nhau ấy, nên là nó rất là tiện. Mình không cần phải copy hay là paste hay là export ra rồi gửi cho bạn ý hay gì hết, mà mình chỉ cần làm xong tự động nó có trên bản online, mình share cái bản online này cho bạn ý, thế là xong. Thì đấy lại là một cái tips nho nhỏ nữa trong cái việc mà sử dụng mấy cái ứng dụng văn phòng này. Mình thấy là những cái này kiểu ai cũng dùng nhưng mà chưa chắc mọi người đã để ý mấy cái đấy. Bây giờ chúng mình sẽ đi làm một cái cốc Dalgona Coffee để boost lại năng lượng để còn ngồi học tiếp. Mình sẽ dùng sữa này, đây là sữa hạt. Dạo này mình uống nhiều sữa bò quá hay sao ấy, thế nên là mình lên một cái muỗng rất to ở đây, mọi người nhìn thấy không? Đấy, chán. Thế nên là mình phải chuyển sang uống sữa hạt. Mình đang đợi cho nước nó sôi thì mình sẽ đánh lên cùng với cái này. Thơm đấy. Mọi người, mình không biết làm sao nhưng mà từ nãy giờ mình đánh phải 10 phút rồi bằng máy nhá, mà nó không thể nào mà bông lên được. Mình có một cốc Dalgona như này, Dalgona ngược. Nhưng mà thôi không sao, chắc là nó vẫn ngon thôi. Đặt một xíu đây. Ok, thì tiếp theo, công việc tiếp theo bọn mình phải làm sẽ là một cái bài tập nhóm nữa. Kỳ này mình có 7 môn thì có 7 nhóm làm việc với nhau luôn. Môn nào cũng phải làm bài tập nhóm, môn nào cũng phải viết bài các thứ, rất là nhiều. Thì bọn mình viết chung bài tập ở trên một cái
Word, Microsoft Word Online. Mọi người biết cái này không? Từ cái lúc mà mình chỉ biết là Word là có trên máy của mình thôi, xong rồi lúc mà mình đăng ký cái tài khoản Microsoft 365 ấy thì mình mới biết là nó có thêm nhiều thứ hay như thế, kiểu nó đồng bộ ở lên trên online luôn. Thì mình share link cho các bạn của mình, cũng giống như cái PowerPoint lúc nãy mình bảo mọi người ấy, là cái Word này cũng làm việc chung được luôn. Thì mình làm bài tập nhóm kiểu như là ví dụ có 8 câu hay là có 10 câu gì đấy thì mình sẽ chia nhỏ cái bài tập ra, mỗi người nhận một phần, xong rồi cùng làm trên một cái tài liệu như thế, thì có thể nhìn thấy người kia viết cái gì luôn, xong rồi kiểm soát được cái tiến độ của cả nhóm ấy. Thì mình thấy rất là hay. Cái phần mềm quốc dân này mình dùng mấy chục năm rồi. Mấy chục năm? Không, mình mới có 20 mấy tuổi thôi. Mình dùng phải 10 năm rồi, nhưng bây giờ mình mới để ý được những cái hay ho của nó. Còn gì hay nữa không nhỉ? À, mọi người có biết không? Nó mới có một cái feature mới là cái dictate, cái nút micro ở trong các màn hình này. Nó có thể gọi là mình nói vào tiếng Anh hay là tiếng Đức hay là một cái thứ tiếng gì đấy thì nó sẽ viết ra cho mình ở trên Word luôn. Đây nhá, ví dụ mình nói một câu như thế này: Das Wetter heute ist so schön, aber leider kann ich nicht raus. Đấy, thế là nó sẽ viết ra cho mình luôn. Mình để tắt đi đã, nó đúng tiếng Việt vào. Đấy, thì trên này nó có tiếng Anh này, tiếng Đức này và rất nhiều những ngôn ngữ khác. Mọi người có thể dùng để take note bằng giọng nói. Nhất là lúc mà mình làm việc nhóm ấy, mình đang brainstorm với mọi người thì mình kiểu ngại phải gõ ấy, và mình có một sự thật là mình gõ máy rất là chậm. Thế nên là mình thấy cái này cực kỳ tiện cho mình luôn. Với cả là mọi người mà học tiếng Anh hay học tiếng Đức mà muốn luyện phát âm thì dùng cái này cũng được. Mình nói đến khi nào mà cái máy nó nhận ra được là mình nói câu gì ấy thì là mình đã phát âm chuẩn rồi. Người lấy máy ra xong thử cái đấy xem có được không. Đi lấy một cái thìa để quấy cái này lên đã. Không biết nó có ngon không nữa. Mình làm bằng sữa hạt nên là nó không ngon bằng sữa bò. Vị nó cũng hơi kỳ lạ. Fail mọi người, fail quá. Nhưng mà thôi không sao, vẫn uống được. Bây giờ mình sẽ viết bài đây. Mình phải làm 3 câu ở trong này. Xong rồi thì cũng cơ bản là xong bài tập của ngày hôm nay. Thôi chúng mình sẽ chuyển sang quay video các thứ. Đấy, buổi sáng thì mình sẽ làm một học sinh, xong rồi đến buổi chiều thì mình sẽ làm các công việc YouTube, các thứ, các công việc của một influencer. Hôm nay thì mình còn có một trò rất là vui, tí nữa học xong mình sẽ gọi là gì, nhuộm một cái áo với cả một cái túi tote của mình, nhuộm tie dye ấy mọi người. Đấy, mình thấy cái trò đang rất là hot, thế nên là ở nhà không có gì làm, thế nên là mình sẽ lôi cái đấy ra để mình vừa mới đi siêu thị hôm qua, mình mua mấy cái màu nhuộm vải ấy. Này thì nó sẽ quay cho mọi người xem. Xong rồi mọi người nhớ lên TikTok của mình xem mấy cái clip đấy nhá. Ok, mình viết bài đây. I love you for sentimental reasons. I hope you do. Hello, mình đã xong bài rồi. Thì đó, từ sáng đến giờ mình đã share cho mọi người những cái tips học hành làm việc nhóm của mình, những cái kinh nghiệm làm việc nhóm nhỏ nhỏ, với cả những cái tính năng thú vị của cái hệ sinh thái Microsoft 365. Nó là hệ sinh thái nghe cho sang mồm, nhưng mà kiểu nó là những cái ứng dụng rất là quốc dân mà tất cả mọi người đều có trong máy ấy. Word này, Excel này, PowerPoint này. Nhưng mà kiểu nhiều khi mọi người không để ý những cái feature, những cái tính năng thú vị mà mới của nó. Nếu mọi người đang đi học, đi làm thì mọi người rất là nên tải cái Microsoft 365 này về dùng thử. Sau đó nếu mà mọi người share một cái group làm việc 6 người thì chỉ hết có 23.000 đồng một tháng, tức là chưa bằng một cốc nước nữa. Thế nói chung là như là cho không ấy, mà mọi người được đồng bộ trên 5 thiết bị. Tức là mình nhá, mình có điện thoại này, có laptop này, có máy tính này, iPad nữa. Nếu như mà mọi người có máy tính ở cơ quan nữa thì là 5 đi, thì cả 5 thiết bị của mọi người sẽ được đồng bộ với nhau. Mọi người có thể dùng bất cứ thiết bị nào để truy cập vào dữ liệu của những thiết bị còn lại. Thế nên là mình không nhất thiết mình phải bê hết cả laptop rồi điện thoại rồi iPad đi cùng một lúc, mà mình chỉ cần một cái thôi là mình đã có hết tất cả mọi thứ trong đấy rồi. Nên mình thấy là cái hệ sinh thái Microsoft 365 này nó không chỉ đơn giản là một cái kiểu để mình viết gõ Word vào hay là một cái để mà mình làm thuyết trình, mà nó là một cái sự
chuyên nghiệp trong công việc ấy. Những cái mà mình tưởng chừng là nó rất đơn giản, những cái task nó nho nhỏ, nó lằng nhằng, ví dụ như là gửi mail rồi tải lên rồi tải xuống, rồi là bị lỗi phông chữ rồi các thứ, thì nó sẽ rất là hay xảy ra nếu mà mọi người không dùng đồng bộ. Nhưng nếu mà mọi người đã có một cái tài khoản rồi thì chỉ có 23.000 một tháng thôi, mà mọi người đồng bộ được hết, online, offline đều có này, rồi là máy này có thì máy kia cũng ngay lập tức có luôn. Ví dụ nhá, bây giờ mình gõ xong cái bài tập này của mình ở đây này, thì mình sẽ lên cái phiên bản Word online của mình cho mọi người xem. Nó ngay lập tức có trên đấy luôn ấy. Đây, ngay lập tức xuất hiện ở trên bản online. Và ở trên iPad của mình cũng có luôn. Đây, để mình mở cho mọi người xem. Đấy, tất cả các máy của mình chỉ cần viết ở một chỗ thôi, mình không cần phải gửi qua gửi lại hay là gì hết. Nó xuất hiện ở tất cả những nơi khác xung quanh mình, tất cả các máy. Điện thoại của mình cũng có luôn, nhưng mà điện thoại mình đang quay cho mọi người rồi nên là thôi. Bây giờ thì mình sẽ đợi chị Chuối qua, xong rồi mình ăn trưa, xong rồi mình sẽ nhuộm áo với cả túi, mình sẽ quay lại cho mọi người xem. Hello. Tôi đang quay vlog đó. Con muốn. Lần trước mình nhuộm tóc màu xanh lá cây ấy, xong rồi phát hiện ra ngón chân của Somi cũng biết màu xanh lá cây. Không biết nó nghịch từ lúc nào. Nên là bây giờ con sẽ phải ngồi lên trên này. Yo. Hello mọi người, chị Chuối đã đến rồi đây. Mình mua cái này, mình mua một cái hộp màu đỏ. Màu đỏ kiểu gọi là gì, đỏ đun à. Trông cũng khá là ok, không biết là nó có được lên đúng cái màu như thế này không, hay là nó lại đỏ kiểu đỏ cờ. Đỏ giống cờ Việt Nam ấy, thì nó bị chói quá. Nó như thế này. Và trong này còn một cái gì nữa ấy. Phải pha bột rồi. Hay là cái hộp đấy không là hộp để pha. Không hiểu lắm. Để mình sẽ trải nó xuống cái bồn rửa mặt như thế này. Để quay cho mọi người. Ở trên mạng thì nó có hai kiểu tie dye. Một là mình xoắn vào như này rồi mình buộc chun. Hai là mình chỉ cần vò cái vải vào thôi. Trong này có cái gì đấy, hóa đơn à? Mình chỉ cần vò vào cho nó kiểu nhăn nhăn vào ấy, để cho màu nó cũng lên theo kiểu nhăn nhăn. Phải ướt chút. Các bạn có thể thấy cùng nhau. Chết rồi chị ơi, nó không đi nữa. Moving on, mình vừa thay áo xong, mình để lại thay ra một cái áo trắng khác. Khoe cho mọi người cái nước rửa tay chị Chuối tặng mình. Ta-da! Xin không, mình sẽ để link ở dưới nhé. Món thứ hai mà chúng mình sẽ làm là cái áo này. Đây là một cái áo trắng tinh, xong rồi mình đã vẽ hai con cái đây. Đây là tác phẩm của mình. Nên là mình rất là thích cái áo này, nhưng mình cũng hơi lo lắng khi mà mình nhuộm nó ấy. Nhưng mà thôi không sao. Mình mặc cái này đã mấy năm rồi, 5 năm rồi. Đã đến lúc thay đổi cho nó. Xong rồi, bây giờ mình sẽ ngồi chờ 3 tiếng hả? Ngồi chờ đến lúc mà nó ngấm xong mình sẽ mang đi giặt, xong rồi sấy, xong cho mọi người xem. Những cái video mà mình quay ấy, thì có rất nhiều bạn muốn làm YouTube xong hỏi mình là những cái video mình quay thì mình có kiểu quay nhiều quá, quay bằng điện thoại không? Thì quay nhiều quá thì có phải xóa hết đi không? Mỗi lần mà quay xong thì có phải xóa bớt đi không? Hay là có thể giữ lại được footage của mình? Tại vì nhiều khi về sau mình cần dùng đến ấy. Đấy, thì hồi đầu tiên ấy thì mình cũng xóa đi. Bởi vì là tại cái máy điện thoại của mình chỉ được có 256GB thôi. Thế nên là mỗi khi mà mình quay xong một video, 2 video thì đấy là mình lại phải xóa tất cả đi, thì mình mới quay thêm được, mình mới lại edit thêm được. Nếu không sẽ không có chỗ nữa. Xưa thì mình cũng tìm cách mình mua cái gì nhở, iCloud này, mình mua 2TB một tháng mà hết đến hơn 200.000, gần 300.000 nữa. Xong rồi mình chuyển sang Google Drive, rồi là mình chuyển sang Dropbox, các thứ các kiểu, nhưng mà tất cả rất là đắt. Nhưng mà từ lúc mà mình dùng sang Microsoft 365 này là mình được 1TB mà mình chỉ phải trả có 23.000 Việt Nam đồng.
1 tháng thôi. Nói chung là đây là cái option mà lời nhất, thế nên là mình vẫn stick với cả nó đến tận bây giờ. Mình quay xong mấy cái clip nhỏ nhỏ như thế này nhá, xong mình sẽ cho hết lên trên OneDrive, nó sẽ ở trên đấy. Thì ví dụ mình đi trên đường, mình trên tàu đi vài tiếng đi chơi đâu đấy chẳng hạn, mình không có gì làm thì mình lôi ra mình edit luôn. Ở trên điện thoại cũng được, hoặc là mình ở nhà thì mình edit trên iPad, edit trên máy tính. Nói chung là mình có thể lưu những cái footage của mình đồng thời trên tất cả các máy, nó được đồng bộ, mà tất cả các máy đều không tốn dung lượng, nó tất cả đều ở trên cái OneDrive, cái đám mây lưu trữ đấy. Thế nên là rất là tiết kiệm bộ nhớ của máy mọi người. Nếu như mọi người gặp vấn đề về chuyện kiểu lo làm máy hết bộ nhớ rồi các thứ các kiểu ấy, thì rất là nên dùng cái Microsoft 365 để có cái OneDrive 1TB đấy, kiểu lưu mệt nghỉ luôn. Và cái cuối cùng mình muốn share với mọi người về cái Microsoft 365 đấy chính là cái Outlook với cả Teams. Hai cái này nó dính với nhau. Cái Outlook thì thường mình dùng để organize mail của mình ấy, xếp vào các cái folder. Còn Teams thì ví dụ như là mình tạo một cái meeting. Meeting ở trên Teams có thể lên đến 10.000 người, mọi người biết không? Lần trước hôm qua hay hôm kia nhỉ? Hôm qua mình livestream ở trên cái Teams đấy, xong rồi có rất là đông người vào xem, nói chuyện các thứ mà nó không hề bị lag, không bị sao luôn, mà rất là nét nữa. Thế nên là mình thấy cái đấy cũng rất là hay. Thì đấy, nói chung là có cái gì hay ho về cái Microsoft 365 mình đều nói cho mọi người rồi. Còn những cái khác thì mọi người chắc là phải tự trải nghiệm thêm. Link tải một lần nữa mình sẽ để ở dưới phần description box, mọi người nhớ tại vì dùng thử nha. Bọn mình đã lên trên này rồi đây. Chú vừa mua bia bưởi. Cái này nó uống như kiểu Radler ấy, nhưng mà nó là vị bưởi, cũng rất là ngon luôn. Chắc là video tuần này mình sẽ kết thúc ở đây. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem đến tận đoạn này. Ngày mình học tập và làm việc cũng khá là được nhiều việc. Mặc dù mọi người xem ở trên video thì chắc là chỉ thấy timelapse kiểu như này thôi, cảm thấy rất dễ dàng, nhưng mà thật sự cũng rất là đau đầu. Thì hy vọng là những cái tips mình chia sẻ ngày hôm nay, những cái app, những cái ứng dụng, mọi người sẽ cảm thấy nó hữu ích. Và kiểu thỉnh thoảng những cái tiện ích nho nhỏ như thế thôi, nó khiến cho cái workflow của mình nó được nhanh hơn, và từ đấy thì mình cũng cảm thấy thoải mái nhẹ nhàng hơn khi mình làm việc. Đấy, từ những cái nho nhỏ như thế, kiểu mình cảm thấy là lúc mà mình làm việc nhưng có những sự khó chịu nho nhỏ nó khiến cho mình bị mất hứng ấy, thì bây giờ nếu mà nó cứ trôi chảy mượt mà, mọi thứ đồng bộ với nhau thì mình nghĩ nó sẽ rất là tiện lợi cho mọi người. Thế nên là hy vọng mọi người đã thích những gì mình chia sẻ trong ngày hôm nay. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp lại mọi người vào tuần sau. Tuần sau sẽ có một cái content rất là thú vị, mình sẽ là một content trải nghiệm nữa. Nhưng mà trải nghiệm cái gì thì chắc là tuần sau mình mới nói luôn, hay là giờ mình nên nói hoặc không nói, hoặc nên nói chẳng biết sao bây giờ. Được rồi, chắc là tuần sau mình nói, hoặc là đấy. Ok, tạm biệt mọi người, hẹn gặp lại tuần sau. Nhớ xem video tuần sau nhé. Bye bye. Và đây là thành quả tie-dye của bọn mình, tí nữa thì quên cho mọi người xem. Thật quá. Thế nhờ áo thành công ghê. Áo như kiểu vừa mới mổ cá xong. Còn đây là cái áo lúc mà nó đã khô rồi. Như mọi người thấy thì mấy cái họa tiết tie-dye nó bị chảy hết cả xuống, tại vì mình phơi cái áo nó ướt quá. Lẽ ra là mình phải cho vào máy sấy, mình sấy khô luôn thì may ra nó giữ được cái họa tiết như thế.